Rồi, cho các bạn đến buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay thì mình sẽ nói với các bạn một loại vật liệu cũng rất là quan trọng, cũng như là cái loại vật liệu cuối cùng trong tất cả các loại vật liệu trong này. Thì những cái này mình đã nói hết rồi nha các bạn. Những cái này mình đã nói hết rồi, không có cái nào là chưa nói cả. Chỉ còn có một cái vật liệu cuối cùng cũng rất là quan trọng và cũng hay sử dụng, đó là vật liệu xuyên sáng. Cái vật liệu xuyên sáng này thì nó được sử dụng ở trong rất là nhiều các loại vật liệu, ví dụ như là rèm xuyên sáng, vải xuyên sáng này, hay là ví dụ như là đá xuyên sáng này, hay là ví dụ như là lá cây cũng đều, và nhiều loại vật liệu khác nữa cũng đều sử dụng cái thiết lập của sử dụng cái vật liệu xuyên sáng này để mà làm cái vật liệu xuyên sáng. Thì cái lá cây cũng dùng sử dụng vật liệu xuyên sáng thì mình sẽ nói sau ở trong cái buổi mà làm Brosi Custom Maset mà làm cái cây Custom Maset như thế nào thì mình sẽ nói về cái lá xuyên sáng. Còn cái đá xuyên sáng thì ở cái buổi sau mình sẽ làm. Còn cái rèm xuyên sáng này thì buổi hôm nay mình sẽ làm cái rèm xuyên sáng và một số loại cái vải xuyên sáng ở trong cái đèn bàn thì mình sẽ làm. Thì cái rèm xuyên sáng thì làm như thế nào? Để mà làm cái rèm xuyên sáng thì bạn phải chuẩn bị cho mình một cái bộ map. Ở đây thì mình làm cái rèm xuyên sáng cái dạng này nha các bạn. Nó có rất là nhiều dạng khác nhau, rất là nhiều dạng hình vuông, dạng hình tròn chấm bi, hoặc là dạng hoa văn gì đều có hết. Rất là nhiều map rèm xuyên sáng chia sẻ trên mạng rất là nhiều. Bạn chỉ cần tìm là nó sẽ có, và bạn chọn cho mình cái loại nào cũng được, tùy. Ở đây thì mình chọn một cái rèm xuyên sáng là cái bộ này, thì nó gồm cái map cái bản thân thì mình dùng cái map AO này cũng được. Trong cái bộ map thì nó hay có map AO, rồi cái map diffuse thì mình dùng map AO cũng được, tại vì cái rèm xuyên sáng bản chất của nó cũng màu trắng mà, trắng đục một xíu. Thứ hai là nếu mà có cái map normal thì nên sử dụng cái map normal. Đây là cái map opacity chắc chắn phải có rồi. Cái map này dùng để đục lỗ của cái rèm xuyên sáng rồi cái map phản xạ cũng nên có. Thì nó sẽ một cái bộ rèm xuyên sáng thì nó sẽ thường có những cái map này. Bạn nên kiếm những cái bộ mà có những cái map này. Mình dùng map AO là được rồi, cũng không cần dùng map diffuse đâu. Rồi để mà làm cái rèm xuyên sáng thì đầu tiên là mình có một cái bộ rèm. Mình lót cái map AO vào rồi. Mình lót cái map AO vào rồi. Bạn dùng cái map diffuse cũng được, map AO cũng được. Mình sử dụng map AO đi cho cái màu của nó sáng. Cái màu của nó sáng. Tại vì rèm xuyên sáng thì màu của nó cũng trắng đục một xíu mà. Màu khác cũng được, bạn có thể pha màu khác cũng được. Nhưng mà mình thường để màu trắng hơn cho đẹp hơn. Trắng nhưng mà đừng có trắng tinh nha các bạn. Cho nó đục một xíu. Và để hiển thị cái đèn xuyên sáng để nó chân thật hơn thì phía ngoài thì mình sử dụng cái hệ đèn light, đèn ống để mà tăng cái độ nảy bọt của nó lên để các bạn dễ hình dung. Ở đây là mình chỉ mới có lót cái map bản thân thôi nha. Cái map bản thân của nó thôi, chứ những cái này mà mình chưa có thiết lập gì nha. Chưa có thiết lập gì. Đầu tiên sau khi mà bạn lót cái map bản thân vào xong xuôi, tiếp theo bạn nên tìm một cái bộ map nó cùng nhau nha. Cùng nhau thì nó dễ làm hơn. Ở đây thì mình sử dụng cái loại rèm xuyên sáng là cái này. Cái này thì để mình làm lên cho các bạn xem. Sau đó mình sẽ lót cái map normal vào. Cho nó bum lên một xíu. Không cần nhiều lắm đâu, bạn để 100 mặc định là được rồi. Sau đó là bạn lót cái map roundnet vào. Cái này bạn để mặc định luôn đi, tại vì đèn xuyên sáng vải này cũng không có bóng lắm đâu. Cuối cùng là bạn lót cái map opacity vào.
Rồi xong. Vậy thôi. Vậy thôi, rèm xuyên sáng này chỉ có vậy. Đơn giản vậy thôi. Bạn lót cái map opacity vào nãy bật lên thôi. Bạn muốn cho nó đậm màu một xíu nữa, cái màu bản thân thì nó cũng tương đối rồi, bạn muốn cho nó đậm hơn xíu thì có thể bạn tăng cái này lên xíu. Rồi bạn muốn pha màu thì bạn dùng cái này bạn pha màu. Pha màu xanh, đỏ, tím, vàng gì đó tùy bạn. Xanh gì đó nhạt một xíu rồi đó. Tùy bạn, hoặc là vàng một xíu, kem một xíu. Bạn muốn pha màu gì pha. Rất là đơn giản, cực kỳ đơn giản. Rèm xuyên sáng thì mình hay để màu trắng cho nó đẹp. Kéo cho nó mậm màu xuống. Còn nếu mà cái màu bản thân mà nó đủ rồi đó thì vẫn chả cần kéo đâu, tăng cho nó trắng xóa luôn. Còn bạn muốn mà nó xuyên sáng nhiều hơn á thì bạn kéo cái này xuống. Bạn càng kéo á, thì nó càng cái vải này nó sẽ càng xuyên sáng nhiều hơn, có nghĩa là tăng cái vùng tối lên. Đó, thì nó càng sáng thôi. Nhưng mà mình cái bộ map mặc định của nó, nếu như bạn tìm đúng chuẩn á thì bạn để 100% là nó đẹp rồi. Đó, bạn chỉ cần tăng cái đèn light bên ngoài thôi là đẹp. Rồi, rèm xuyên sáng cái mẫu thứ nhất thì nó chỉ có vậy. Mẫu thứ nhất nó chỉ có vậy. Mình nói lại, có nghĩa là bạn tìm một cái map rèm xuyên sáng đủ 4 cái mục này luôn. Để cho nó chân thật, đủ 4 cái mục này. Rất là nhiều cái rèm xuyên sáng, cái mẫu ở trên mạng người ta chia sẻ cho bạn. Bạn cứ lên mạng bạn tìm là sẽ có thôi. Rất là nhiều mẫu. Ở đây là mình chọn mẫu caro ô vuông. Còn cái này quan trọng nhất là bạn phải có được cái map opacity này. Map này là map mặc định nha các bạn. Mình chưa can thiệp Photoshop gì cả. Map mặc định của nó luôn. Nếu mà đúng chuẩn cái bộ của nó, map mặc định là đủ rồi, không cần phải nhiều đâu. Không cần bạn tăng giảm cái vùng tối đâu. Cứ map mặc định của nó mà chuẩn á, ok á, là nếu mà bạn lót vào bạn thấy nó tối quá thì bạn thấy cái này nó tối quá thì bạn tăng cái vùng tối lên thì cái độ xuyên sáng của nó sẽ càng nhiều hơn. Màu đen á, là nó đục hoàn toàn, nó xuyên qua hoàn toàn. Màu trắng á, là nó giữ nguyên, nó không có xuyên. Màu xám á, là nó 50-50. Bạn hiểu nôm na nó như vậy. Rồi, đầu tiên là lót cái map albedo vào UV. Thứ hai là lót cái map normal vào, tạo cái độ bum cho cái bề mặt rèm. Thứ ba là lót cái map phản xạ vào để cho cái không cần tăng gì cả, cái màu này là đối với vải là đủ rồi. Để cho nó có một chút cái phản xạ, đừng có để cho nó trơ. Cuối cùng quan trọng nhất là lót cái map opacity vào là xong. Rồi, rèm xuyên sáng thứ nhất là nó chỉ có đơn giản vậy. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cũng một cái kiểu rèm xuyên sáng, nhưng mà cái hoa văn nó khác đi. Nó là dạng hoa văn chứ nó không có dạng là đơn giản là kẻ sọc vuông. Nó là cái dạng rèm xuyên sáng này. Mình dùng cái dạng vải rèm xuyên sáng này để mình làm cái rèm xuyên sáng nó đẹp hơn. Thì làm như thế nào? Thì đầu tiên bạn cũng phải kiếm cho mình một cái bộ map của nó. Thì nó gồm có cái map màu cơ bản base color này, map normal, map opacity. Map này phải có map này nha các bạn, cực kỳ quan trọng phải có cái map này. Và cái map roughness. Và cái map roughness. Ở đây á, bạn lưu ý là bạn phải nhớ là UV cái rèm nha. Cái rèm mà đa phần các bạn quên không có UV cái rèm. Phải UV cái rèm thì xuyên sáng mới đẹp được. UV thì bạn có thể dùng nhiều tính năng UV khác nhau. Một trong cái tính năng hay dùng để UV rèm đó là UV tool của Gray á. Cái này thì hôm nào học SketchUp á thì mình sẽ nói thêm. Còn ở bên Enscape á, thì mình không có nói nhiều về các công cụ của SketchUp nhiều, hoặc là công cụ Gray nhiều. Có rất là nhiều công cụ dùng để UV map rèm. Mình chỉ nhắc các bạn là khi mà làm rèm xuyên sáng hay là những loại vải á, đặc biệt lưu ý về phần UV. Đặc biệt lưu ý là về phần UV. Nhiều bạn cứ lót map vào không có để ý UV, cho nên các bạn phải lưu ý cái chỗ này. Sau khi bạn lót cái map màu map albedo của nó vào rồi á, bạn UV xong rồi đó, thì cũng giống như các loại rèm xuyên sáng hồi nãy mình nói thôi. Sau đó bạn lót cho nó cái map normal, chuyển về normal.
Bạn thấy nó bơm lên một xíu không? Rồi sau đó bạn lót cho nó cái map. Nếu bạn thấy nó bơm mạnh, bạn giảm hay tăng thì tùy bạn nha, tùy bạn nha. Nhưng mà do cái rèm xuyên sáng á, nó rực sáng á, thành ra mình ít thấy lắm. Sau đó bạn rót cái map rau nếp vào. Kệ nó có một chút phản xạ là được rồi. Cuối cùng là bạn lót cái map opacity vào. Đó. Cực đẹp. Đẹp không? Đẹp quá trời đẹp. Rèm xuyên sáng có vậy thôi. Bạn muốn nó nảy bật á, thì bạn phải có một cái hệ đèn light bên ngoài. Ở đây là do mình tăng mạnh để cho các bạn thấy được cái rèm nó nảy bật nhiều. Chứ thực tế thì không cần mạnh như thế này đâu. Để cho nó vừa là được rồi. Đó. Cái rèm xuyên sáng thấy không? Cực kỳ đẹp luôn. Cực kỳ đẹp. Chân thật cực kỳ đẹp luôn. Có rất nhiều loại hoa văn. Ở đây là mình chỉ lấy ra một cái loại hoa văn làm mẫu để cho các bạn thấy thôi. Chứ rất là nhiều loại hoa văn. Các bạn có thể lên mà các bạn tải. Các bạn tìm về rèm xuyên sáng là có rất nhiều. Mình có không phải chục loại khác nhau á, nhưng mà dùng không có nhiều. Dùng một vài loại thôi. Bạn muốn thì bạn dùng. Ví dụ như cái này nó trắng quá thì bạn có thể giảm nó xuống xíu. Cho nó ghim cái màu lại. Còn nếu bạn nào mà muốn nó xuyên sáng nhiều hơn á, kéo cái này về. Càng kéo cái này về thì nó càng xuyên sáng nhiều nha các bạn. Càng kéo cái này về nó càng xuyên sáng nhiều. Nó tăng cái vùng tối lên. Các bạn để ý cái chỗ này. Dù bạn để 100 đi, 100 mà bạn thấy nó chưa có xuyên sáng nhiều, bạn giảm nó 90. 90 nó chưa có nhiều, bạn giảm nó 80. Tùy bạn thôi. Bạn giảm nó 80. Rồi mình thấy nó sáng nhiều quá, cho nó 90 đi. Rồi vậy thôi. Muốn mà nó xuyên sáng nhiều, giảm cái opacity, kéo opacity về. Đừng có đảo ngược map nha. Bạn để này, đừng có đảo ngược map. Bạn kéo, bạn đảo ngược map thì nó tăng ngược lại á. Bạn để nguyên nó không đảo ngược map. Bạn nhớ tích vào tính năng này để nó đồng bộ tất cả các map phụ theo cái map bản thân. Rồi giảm cái này về, tăng cái vùng tối lên. Càng tăng cái vùng tối thì cái rèm nó càng xuyên sáng nhiều hơn. Bạn canh thực tế thôi, canh công trình của bạn, canh cái ánh sáng của bạn thôi. Mình phải canh vào thực tế chứ không có một con số chuẩn. Ví dụ như cái này 90 thì đối với cái ánh sáng này mạnh như thế này á, thì bạn thấy là đẹp. Nhưng mà đối với những cái công trình mà dạng mà thiếu sáng đi, hay là cái đèn trợ sáng nó không có nhiều, không có mạnh á, thì cái này bạn phải tăng mạnh hơn, bạn giảm mạnh hơn thì mức độ xuyên sáng nhìn nó mới chân thật được. Cho nên con số này á là cái con số tùy vào công trình, 90, 50 hay 30 vậy đó, tùy vào ánh sáng các bạn. Ánh sáng nhiều á thì mình để cái này cao, mà ánh sáng mà thấp á thì kéo cái này về nhiều để cho nó xuyên sáng nhiều hơn. Rồi quy trình làm xuyên sáng là vậy. Bạn phải kiếm cho mình được một cái bộ map có đủ 4 cái map này. Xuyên sáng dạng ô vuông, xuyên sáng dạng chấm bi, hoặc là xuyên sáng dạng hoa văn. Rất là nhiều dạng xuyên sáng đều có hết. Còn không thì thôi bạn dùng map, không cần dùng map, bạn vẫn có thể xuyên sáng được. Nhưng mà cái đó không nên. Cái đó không nên. Tốt nhất là bạn có nên dùng một cái bộ map để cho bài của mình nhìn nó thật hơn. Rồi, vậy là rèm xuyên sáng mình làm cho bạn 2 cái mẫu. Như vậy thôi. Các bạn nào muốn á, thì cứ vậy mà dùng. Còn các bạn nào mà không có map của rèm xuyên sáng á, bạn cần map làm á, thì cứ liên hệ mình cũng được. Nhắn tin trên dưới video á. Rồi hoặc là ví dụ như kết bạn qua Facebook của mình á, mình có đường link Facebook phía dưới á. Liên hệ với mình rồi cái gì mình tặng cái này cho. Free. Cái map rèm xuyên sáng này là mình tặng free. Cho nên các bạn nào cần thì cứ mạnh dạn nhắn tin cho mình, không có gì cả. Rồi, vậy là mình hướng dẫn xong cái rèm xuyên sáng nha. Rồi, bây giờ mình nói thêm một cái ứng dụng của cái rèm xuyên sáng hay cái vải xuyên sáng nữa. Để kết thúc về cái vấn đề vải rèm xuyên sáng này. Vật liệu xuyên sáng này thì mình hay làm cái vật liệu xuyên sáng ở trong mấy cái đèn bàn, cái đèn đầu giường á. Thì một là bạn sử dụng cái vật liệu không xuyên sáng cũng được, thì nó hắt trên dưới thôi. Còn hai là bạn muốn nó đẹp hơn xíu, chill hơn á, thì bạn có thể làm cho nó là cái rèm, cái loại vải xuyên sáng cũng được. Ví dụ ở đây là mình có cái đèn bàn như thế này, cái máp vải này thì mình sử dụng là cái vải xuyên sáng luôn. Vải xuyên sáng thì nó là cái dạng vải như thế này,
Dạng vải như thế này. Đó, dạng vải như thế này. Thì nó cũng giống như cái rèm xuyên sáng thôi. Mình cũng lót cho nó vào cái map bản thân. Pha cho nó một cái màu đậm xíu, tối xíu, rồi lót cái map normal vào. Thì đây là cái bộ map của nó, gồm cái map diffuse, map normal, map opacity, map phản xạ. Nếu có, nói chung là nên có đủ 4 cái map này. Nên có đủ 4 cái map này. Nếu mà cái map bản thân mà bạn thấy nó sáng quá thì bạn có thể pha cho nó chút tối, hoặc là pha màu cho nó đều được. Pha màu cho nó được. Cái đây mình pha thêm chút màu vàng đi. Nhìn cho nó chill hơn. Pha chút màu vàng đi, vàng cam đi. Đó, pha chút màu vàng cam nhìn nó đẹp hơn. Nó hơi đậm á, cho nó nhẹ một chút. Rồi, thì mấy cái này phản xạ thì bạn lót vô, bạn cái này mình đưa nó về, không có cho nó bóng luôn, cho nó trơ luôn, cần gì bóng. Cái này phản xạ vậy là được rồi. Bông của nó ha, bông của nó mình tăng lên cho nó 150 luôn, cho nó bông mạnh luôn. Mà muốn canh chỉnh thì tùy bạn. Thực ra là nó xuyên sáng, thành ra những cái tính chất này cũng không có thấy nhiều lắm đâu. Quan trọng nhất là cái map opacity này. Sau khi bạn lót vào, bạn cảm thấy mà cái độ xuyên sáng nó chưa có đủ á, thì bạn tăng nó lên, bạn tăng 90 hay là 80 gì á, tùy bạn, để cho nó xuyên sáng mạnh hơn. Còn ở đây mình thấy 100 là được rồi. 100 là được rồi. Thì đấy, một trong những cái ứng dụng của vật liệu xuyên sáng. Mình kéo nó về mặc định luôn đi, cho nó tối xíu. Một trong những cái ứng dụng của vật liệu xuyên sáng cho những cái đèn bàn phát sáng là vậy. Nó cũng giống như chang cái vải rèm thôi, chứ không có gì cả. Còn cái này thì bên trong mình dùng một cái đèn spear để làm cái nguồn sáng cho nó, để nó hắt lên. Cái này mình thấy nó chưa có xuyên sáng mạnh này, mình tăng nó lên 90 đi, 80 luôn. Rồi, đẹp rồi, vậy thôi. Vật liệu xuyên sáng nó chỉ có như vậy nha các bạn. Nhớ là kiếm những cái bộ map vật liệu xuyên sáng nó có đủ tất cả các map này, thì cái vật liệu xuyên sáng, cái vải của mình nó đẹp hơn. Rồi, buổi hướng dẫn về vật liệu xuyên sáng đến đây là kết thúc. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu mà những cái chia sẻ này có ích á, thì các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình. Rồi, chào tạm biệt các bạn.